Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bò sốt van. Thì món này mình có thể dùng như là một bữa ăn chính trong ngày hoặc là món để đãi tiệc nếu mà mình có khách Tây đó. Trong video thì Diễm cũng chia sẻ cái cách chế biến để miếng thịt ăn nó đậm đà, thiệt là thơm. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món bò sốt van này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm sẽ đi giới thiệu về thịt. Thì ở đây Diễm có xương bò và thịt nạm bò. Với những món bò kho hay là bò sốt van này mình nên có cái nước hầm xương này thì làm cho cái nước sốt nó sẽ đậm đà, nó ngon hơn. Còn nếu mà mình không nấu thì mình có thể mua sẵn cũng được. Diễm dùng thịt nạm bò loại này thì Diễm mua ở mini ha. Thì mình có thể dùng thịt bắp bò nè, sườn bò đều ngon. Mình chọn thịt làm sao mà xen giữa thịt có những cái lớp mỡ thì khi nấu nó sẽ không có bị khô. Bây giờ mình đi nấu cái nước hầm xương trước. Diễm có 1,5 lít nước ở nhiệt độ phòng ha. Sau đó Diễm sẽ cho vào 1 muỗng cà phê muối. Xương bò thì mình sẽ rửa sạch. Sau đó mình cho vào cái nước muối này mình ngâm trong khoảng 1 tiếng. Để những cái chất xơ và máu còn trong xương nó sạch hơn. Mình không cần phải trần xương trước khi mình nấu. Diễm mua xương bò này là loại đông đá, vì vậy mình nên để cho nó tan hẳn rồi mình hãy mang rửa và mình ngâm nha. Xương sau khi mà Diễm ngâm khoảng 1 tiếng thì mình thấy cái miếng xương cầm lên sạch hơn. Và bây giờ mình rửa lại nước một lần nữa là mình có thể nấu được ha. Thì nếu mà nhà mình có cái nồi áp suất điện mình dùng mình nấu rất là tiện. Lượng xương hôm nay mình có là 500g nha. Tiếp theo Diễm sẽ cho thêm một cái củ hành tây và vài lát gừng khoảng 20g. Như vậy giúp cho cái nước xương nó thơm hơn. Mình đong vào 1,2 lít nước. Mình nấu cái nước ít như vậy thì cái nước xương rất là ngọt. Mình không cần phải nêm bột ngọt hay là bột nêm gà. Khóa van lại và Diễm sẽ dùng cái chức năng là nấu súp. Thời gian nấu là 60 phút. Mình chọn là normal và low pressure. Tắt cái nút giữ ấm đi. Nếu mà mình không có cái nồi áp suất điện này thì mình nấu nồi thường ít nhất phải 3 tiếng thì cái nước xương nó mới ngọt. Nấu xong rồi thì mình thấy cái nước xương này cái mỡ nó rất là nhiều. Vì vậy bây giờ Diễm sẽ vớt cái củ hành và phần xương này ra. Sau đó Diễm lọc lại cái nước hầm xương này. Tùy nhiệt độ trong nhà của mình nếu mà nhiệt độ trong nhà mình mát thì mình để chừng qua đêm là cái phần mỡ này nó sẽ đông lại. Còn không thì mình cứ cất vào trong tủ lạnh ha. Diễm thì Diễm để ở ngoài thôi. Mình nên nấu cái phần nước xương này trước 1 ngày nha. Sau 1 ngày thì mình thấy nó đã đông cứng lại như vậy. Thì mình hớt, mình bỏ cái lớp mỡ này đi nha. Thì mình thu được cái nước hầm xương bò rất là ngọt và thơm. Mình cũng có thể nấu sẵn rồi mình cất vào trong tủ đông đá đó. Khi nào cần thì mình lấy ra mình nấu. Bây giờ mình đi làm cái sốt van. Thì Diễm có 45ml rượu vang đỏ ha. Và 15ml rượu trắng. Nếu mà mình không có rượu trắng thì mình dùng luôn cái rượu vang đỏ vẫn được. Rượu vang đỏ là cần phải có nha. Đây là 2 chai rượu mà Diễm dùng. Thì rượu trắng Diễm dùng rượu sake. Mình nếu mà có vang trắng thì nó lại càng ngon. Rượu thì mình nên dùng cái hiệu nào mà mình cảm thấy ngon thì nó sẽ phù hợp với cái khẩu vị nhà mình. Một nguyên liệu tiếp theo nên có chính là cà chua puree. Thì mình cần 50g. Mình nên chọn cái cà chua nào mà cái màu nó đỏ đậm như vậy thì nấu lên cái nước sốt nó sẽ đẹp. Đây là cái hũ mà Diễm dùng nè. Diễm mua ở mini. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Tiếp theo là 20g hành băm. Mình có hành tím mình dùng cũng được nha. 10g tỏi băm. Và khoảng 10g gừng băm nha. Gừng thì mình nên băm cho nó nhuyễn tí xíu. Để lửa trung bình và mình chiên cho hành tỏi gừng này nó thiệt là thơm. Hơi chuyển sang cái màu vàng chút xíu cũng được. Khi mình đảo mình thấy thiệt là nhẹ tay rồi thì Diễm cho vào 50g cà chua puree. Mình nên để cái lửa trung bình hoặc là trung bình nhỏ thôi nha. Đừng có để cái lửa lớn. Mình xào như vậy giúp cái cà chua nó ra cái màu đẹp hơn. Khi mình thấy dầu chuyển sang màu vàng như vậy thì mình cho rượu vào ha. Rượu vang đỏ và rượu trắng luôn. Rồi mình đảo thiệt là nhanh tay. Cho rượu nó hòa đều vào trong phần cà chua puree.
Rồi mình nêm gia vị thì mình chỉ nêm đường và muối thôi ha. Muối là 12 gram, mình nên cân ha. Nếu mà đông thì Diễm thấy nó không có chính xác bằng. 24 gram đường. Và mình khuấy cho đường muối nó tan trong cái hỗn hợp sốt này thì mình nhắc khỏi bếp được. Để cho sốt nó nguội, bây giờ mình qua chuẩn bị phần thịt bò. Thịt bò thì mình sẽ rửa bằng nước ấm cho sạch. Với công thức này thì mình cần khoảng 1 cho tới 1,2 kg thịt nha. Và mình cắt ra thành từng miếng vừa ăn, tùy mình thích cái miếng thịt to hay nhỏ. Diễm thì Diễm cắt như vậy Diễm thấy vừa, đừng có to quá thì nó thấm gia vị khó, còn nhỏ quá thì nó dễ bị vụn, tại vì khi nấu thì miếng thịt nó cũng sẽ co lại đó. Sau đó mình sẽ cho hết cái phần sốt mà đã để nguội vào. Đeo bao tay mình ướp cho thịt bò nó thiệt là thấm luôn nha, vừa ướp mà giống như mình massage tí xíu luôn đó. Trộn thiệt là đều, thời gian khoảng 2 cho tới 3 phút. Sau đó mình sẽ để cho thịt bò nó nghỉ khoảng 30 phút nha. Nếu mà để lâu hơn thì mình nên cất thịt vào trong tủ lạnh. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị phần rau củ. Ở đây là những loại rau củ mình cho vào trong món bò. Khoai tây mình cần 250 gram. Nếu mà không có khoai nhỏ như vậy thì mình dùng khoai lớn để mình cắt nó ra thôi. Cà rốt thì mình cũng cần 250 gram. Củ hành tây thì Diễm dùng hành tây loại nhỏ là 100 gram. Còn nếu không có thì mình dùng củ lớn rồi mình chia nó ra làm tư hoặc là làm sáo cũng được. Cà rốt gọt vỏ thì mình cắt hoặc là mình tỉa hoa tùy mình thích nha. Và mình cắt nó sẽ bằng khoảng 2/3 cái miếng khoai tây, tại vì mình sẽ để vào mình nấu chung cùng lúc đó. Mình ngâm khoai tây cà rốt trong nước lạnh giúp cho khi mà mình nấu sẽ không có bị nát. Mình ngâm khoảng 30 phút. Bắt một cái chảo to lên bếp, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 2 tép tỏi mình đập cho dập ha. Và mình mở cái lửa lớn, mình giống như mình khử cái dầu này cho nó thơm đó. Khi mà mình thấy cái dầu thơm rồi thì mình sẽ cho phần cà rốt và khoai tây mình đã ngâm nước lạnh vớt ra để ráo vào. Đảo sơ cho cà rốt và khoai tây thấm dầu, mình nêm vào đây 1/4 muỗng cà phê muối giúp cho cà rốt khoai tây nó đậm đà hơn. Mình chịu khó mình chiên sơ như vậy thì Diễm thấy ăn cà rốt nó thơm ngon hơn và mình nấu nó cũng ít bị nát nữa. Mình chiên ở cái lửa lớn ha, khoảng 4 tới 5 phút. Khi mà mình thấy cà rốt và khoai tây giống như nó hơi vàng tí xíu ở mặt ngoài đó. Đảo thiệt là đều tay nha. Đó, như vậy thì mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp thì mình sẽ đổ riêng ra một cái tô. Cái phần tỏi ở trong thì mình lấy mình bỏ đi nha. Mình sẽ tiếp tục dùng cái chảo này để mình xào thịt. Mình cũng để cái lửa lớn và mình cho cái thịt đã ướp gia vị vào. Đảo thiệt là đều tay ha. Và mình xào ở cái lửa lớn này khoảng thời gian từ 10 cho tới 15 phút. Khi mà mình xào thì lúc đầu mình sẽ thấy cái nước thịt nó ra rất là nhiều. Và mình phải xào cho tới khi mà mình thấy cái nước thịt nó rút trở lại vào trong thịt luôn. Như vậy thì miếng thịt khi mà mình nấu xong nó sẽ đậm đà, nó thấm gia vị. Cái đây là một cái cách chế biến mà Diễm đã thử và Diễm thấy rất là ngon. Tại vì có bạn cũng nấu thử công thức bò kho đó và nói là sao miếng thịt nó lạc quá, thì mình hãy làm thử như vậy nha. Thịt xào đã khô ráo rồi thì mình nhắc khỏi bếp. Bắt một cái nồi to và Diễm cho vào 15 gram bơ, Diễm dùng bơ có muối ha, 10 gram tỏi băm và 100 gram hành băm, có hành nhiều như vậy giúp cái nước sốt nó vừa thơm mà nó ngọt nữa. Mình để cái lửa trung bình nha và mình xào sơ cho cái phần hành tỏi này nó thơm, không cần phải vàng ha. Khi mà mình thấy bơ tan và hành tỏi thơm rồi thì Diễm cho vào bột mì. Bột mì mình sẽ dùng là bột mì đa dụng nha, hoặc là ở Việt Nam mình dùng bột mì số 11 hay bột mì số 8 đều được. Mình cần 40 gram. Mình đảo thiệt là đều tay cho bột mì nó hòa đều với hành tỏi. Đừng có xào lâu quá thì nó dễ bị cháy. Khi mà mình không còn thấy bột mì khô nữa thì mình cho nước hầm xương bò vào. Diễm có đông lại thì mình thu được 1,1 lít đó. Để cho cái nồi sốt van của mình nó thơm hơn thì mình sử dụng lá thơm. Cái lá thơm này thì tùy cái lá to hay nhỏ. Mình chỉ sử dụng khoảng từ 3 cho tới 5 cái thôi ha. Nếu mà mình dùng nhiều quá thì cái nước sốt của mình nó dễ bị đắng. Sau khi cho lá thơm vào thì Diễm cho thêm 50 gram cà chua puree. Và bây giờ mình khuấy thiệt là đều. Mình nấu cho cái phần nước này nó sôi lên.
Khuấy đều tránh cho bột mì nó bị động ở dưới cái đáy nồi ha. Khi mà nước sôi á, thì mình cho cái thịt đã xào vào. Mình vét luôn cái phần dầu còn trên chảo nha. Cái dầu này thì nó vừa có mùi thơm và cũng giúp cho cái nước sốt nó có màu đẹp. Trộn thật là đều, đợi nước sôi trở lại và mình nêm lại nha. Thì Diễm nếm á, Diễm thấy Diễm sẽ cho thêm 1/3 muỗng cà phê muối nữa. Cái này mình gia giảm tùy cái khẩu vị nhà mình nha. 1/3 muỗng cà phê muối thì nó khoảng 2 gram. Đậy nắp lại và bây giờ mình nấu ở cái lửa nhỏ 45 phút. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 3,5 á. Sau 45 phút á, mình mở ra mình kiểm tra. Mình sẽ thử thịt, mình thấy thịt nó vừa mềm là được. Tại vì mình còn tiếp tục mình cho thêm cà rốt với lại khoai tây và mình hầm đó. Nếu mà mình thích mềm nhừ thì mình nấu thêm. Diễm thì Diễm thích ăn cái độ nó vừa mềm là ngon nhất. Tại miếng thịt nó còn ngọt. Cho cà rốt và khoai tây vào á, thì mình sẽ trộn lên cho thật là đều. Rồi mình đậy nắp lại và mình tiếp tục mình nấu thêm cái khoảng thời gian là 15 cho tới 20 phút nữa. Cũng để cái lửa nhỏ nha. Tùy mình thích cái cà rốt và khoai tây nó mềm như thế nào. Diễm thì Diễm nấu 15 phút. Sau 15 phút á, thì mình sẽ cho củ hành tây. Củ hành tây mình lột vỏ, mình rửa sạch ha. Nếu mà mình cho củ hành tây loại to mà mình cắt ra đó thì mình cho vào như vậy, mình đảo đều khoảng 1-2 phút á, là mình tắt bếp được. Còn cái này cái củ hành như vậy thì Diễm đậy nắp lại và Diễm nấu thêm ở cái lửa nhỏ 3 phút nữa. Sau 3 phút á, thì mình sẽ cho thêm 15 gram bơ giúp cho cái nước sốt nó thơm hơn. Còn nếu mà mình không thích ăn béo nhiều thì mình không cần. Và cuối cùng là 30 ml rượu vang đỏ giúp cho cái nồi bò sốt vang mình nó dậy mùi hơn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bò sốt vang rồi. Rất là thơm ngon luôn. Cái nước sốt này á, khi mà mình nấu xong á, nó sẽ có một cái độ sệt chứ không phải là loãng nha. Như vậy mới ngon. Còn nếu mà mình muốn ăn theo kiểu phở bò sốt vang của Việt Nam á, thì mình sẽ nấu nhiều nước hơn. Và trong cái nguyên liệu gia vị á, mình sẽ cho thêm quế, hồi và nêm thêm nước mắm nữa. Cái này thì Diễm nấu theo cái kiểu Âu nha. Món bò sốt vang này á, thì mình sẽ ăn nóng mới ngon ha. Và ăn kèm á, mình có thể dùng thêm với lại bánh mì trắng bình thường hoặc là bánh mì bơ tỏi đều ngon. Mình có thể múc ra một tô lớn hoặc là một phần nhỏ cho mỗi người như vậy đều được. Trang trí thêm một tí xíu rau thơm và tiêu. Bò sốt vang này á, mình nấu đạt là nước sốt rất là thơm luôn. Phần thịt á, thì có độ mềm vừa đủ nè, vẫn giữ được cái vị ngọt và quan trọng là thấm gia vị đậm đà. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được món bò sốt vang thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.